Kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Ấn tượng Việt Nam phát sóng trên kênh truyền hình VTC10 Netviet. Trong chương trình tuần trước, chúng ta đã lắng nghe câu chuyện về một người phụ nữ Canada, Linda Major, người đã đi tìm tòi, nghiên cứu và đam mê với những ngôi biệt thự cổ nằm giữa lòng Hà Nội. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với một người phụ nữ yêu mến và thương nhớ mảnh đất ngàn năm văn hiến này, nơi đã khơi gợi cho chị nguồn cảm hứng viết nên cuốn tiểu thuyết đầu tay của mình. Chị cũng đã đem tình yêu của mình với đất nước này sẻ chia nhiều hơn đến bạn bè Việt cũng như quốc tế thông qua những cuốn sách của mình. Câu chuyện của chị sẽ đến với chúng ta trong phần sau của chương trình. Còn bây giờ là những tin tức văn hóa nghệ thuật nổi bật trong tuần qua. Chủ tịch Hội Sử học Hà Nội cho biết, Hội đang xúc tiến xây dựng Quỹ phát triển Sử học Thăng Long Hà Nội. Việc xây dựng Quỹ phát triển Sử học Thăng Long Hà Nội tạo điều kiện để các hoạt động sử học của thủ đô đi vào chuyên môn, thực chất và có chiều sâu, đồng thời động viên, khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho những người yêu quý gắn bó với lịch sử thủ đô. Khi đi vào hoạt động, Quỹ sẽ tổ chức các cuộc thi, các sinh hoạt học thuật về lịch sử Thăng Long Hà Nội, hỗ trợ nghiên cứu và xuất bản về lịch sử Thăng Long Hà Nội dành cho các tác giả trẻ. Quỹ cũng tiến hành tặng giải thưởng cho các tác phẩm sử học về Thăng Long Hà Nội tiêu biểu, khen thưởng những tập thể và cá nhân có nhiều thành tích nổi bật trong xây dựng và phát triển Hội Sử học Hà Nội. Hội Sử học Hà Nội cũng sẽ chú trọng mở rộng các hoạt động sưu tầm, nghiên cứu và xuất bản lịch sử xây dựng và bảo vệ các địa phương cũng như lịch sử của các ban ngành. Cùng với ngành giáo dục và các cơ quan chức năng xây dựng chương trình đào tạo chuẩn về Hà Nội cho học sinh, sinh viên, cán bộ công chức thủ đô, nghiên cứu bài bản và tổng thể hệ thống các di tích lịch sử văn hóa, di sản vật thể, phi vật thể trên địa bàn thành phố. Lấy bối cảnh xã hội kinh thành Thăng Long dưới thời Chúa Trịnh Sâm, vở kịch lịch sử Công lý không gục ngã, tác giả kịch bản Lê Chí Trung, đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang sẽ ra mắt khán giả vào cuối tháng 6 này. Chúa Trịnh Sâm vốn là một tướng giỏi, oai phong lẫy lừng, nhưng ngày một già yếu, không nghe can gián của các quan đại thần. Vì quá si mê tuyên phi Đặng Thị Huệ, Chúa Trịnh Sâm giao hết quyền hành cho người đàn bà đầy tham vọng này. Thậm chí Chúa Trịnh Sâm còn ép gả con gái, công chúa Ngọc Lan, cho Đặng Mậu Lân, em trai tuyên phi. Gã cậu trời Mậu Lân ỷ thế cường quyền của dòng họ đã khiến cả kinh thành Thăng Long lâm vào cảnh loạn lạc, ngập tràn oan ức, dân lành kêu than. Công lý không gục ngã đã khai thác phản ánh những mâu thuẫn và xung đột đó trong xã hội thông qua những tình tiết được đẩy lên cao trào. Công lý không gục ngã có sự tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt tài danh của sân khấu kịch phía Bắc như nghệ sĩ ưu tú Minh Hằng, nghệ sĩ ưu tú Như Lai, nghệ sĩ Sĩ Tiến. Despite being the city of 6 million people, Hanoi still feels like a small town. Only a few buildings in the center stand higher than other ones. In the old quarter, the houses are even lower, while the streets are so narrow that only one car at a time, or about 3 motorbikes facing in each direction, can get through. It is my parents' fourth night in town. They, Sigrid, and I have gone to Hanoi's historic opera house to see a traditional tuồng performance. If I didn't feel obliged to expose my folks to the local culture, I wouldn't be here. Failing to keep track of which guy is good and which is bad, I give up and focus on the building itself, which were built by the French and opened in 1911. I came to Vietnam the very first time in 1992, and I was a tourist then. And I spent a month traveling in Vietnam, and at that time there weren't a lot of tourists coming to Vietnam yet. It hadn't opened up to
foreigners for very long. And I spent a month traveling from Ho Chi Minh City up to Hanoi. It was very different then. It was of course much less developed, and people weren't so used to foreigners, and it had been closed off to a lot of the world for a long time. But people were very energetic and hardworking, and there was sort of a feeling of like hope and optimism that things were getting better, and people were very excited. And yeah, it was just really interesting. So I really enjoyed that trip. And at university, I was studying history. I was studying journalism and Asian studies, and I found Vietnam's history to be the most interesting history of all of the countries that I was studying. So I decided to keep studying, but with a focus on Vietnam after that trip. Sinh ra tại Anh Quốc, nhưng Elka lại bắt đầu những chuyến du lịch khi chị còn là một đứa bé 3 tháng tuổi. Cho đến năm chị lên 4, gia đình mới thực sự an cư ở Canada. Chính tuổi thơ như vậy đã khiến cho Elka thích thú với những chuyến du lịch, khám phá những vùng đất, văn hóa và con người mới. Đến Việt Nam, ngay từ chuyến đi đầu tiên đặt chân lên vùng đất này, chị đã thực sự yêu mến nó. Trở lại trường đại học, chị đã bắt đầu tìm hiểu về đất nước này. When I finished school, I came here in 1995, and I planned to, keep studying about Vietnam. So I was a student, and then I got work as a journalist. I started writing articles, and when I moved to Hanoi, I started working for some magazines, and then after that, I had a job, and I kept working. Mặc dù yêu mến Việt Nam là vậy, nhưng những ngày đầu tiên luôn khó khăn với Elka. Nhớ lại thời điểm của 20 năm về trước, Elka thấy mọi thứ có vẻ thật khó chấp nhận để sống. Nhưng đó cũng là những kỷ niệm, những cuộc phiêu lưu lớn, và chị đã học được nhiều điều để gắn bó lâu dài với mảnh đất này. I think it's difficult when anyone moves to a new place. I didn't know anyone. I came by myself. I was young. My family was, thousands of miles away. At that time, there was no internet. If I wanted to phone, I had to go to the post office. I had to wait in line for a long time. Phone calls were really expensive, and I was a student, so I didn't have very much money. And it was really lonely. I didn't plan to stay here for a long time. I planned to stay here for a year. And then I got a job, and it was really interesting. Vietnam was just changing so quickly then. Every single week there'd be something new, and new buildings, new restaurants, things opening all the time. And every single day I just saw something that I'd never seen before. And if I went back to Canada or England or, most Western countries, it's you don't have that feeling of excitement and curiosity, like what's going on here. I kept thinking, like, what are people doing? I don't understand this, and I wanted to know, and that kept me here. Gần 10 năm, Elka sống và làm việc ở Hà Nội, nhưng chị chưa bao giờ đong đếm được rằng chị yêu Hà Nội bao nhiêu, yêu như thế nào. Chỉ đến khi chị chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh mới thực sự nhận ra mình yêu và nhớ Hà Nội rả riết. Nỗi nhớ ấy đã cùng với ký ức lần đầu tiên đến Hà Nội biến thành những lời văn đong đầy cảm xúc trong tác phẩm đầu tay của chị, Hà Nội trên. It's fiction, so the story isn't about me or about anyone I know, but of course I drew on experiences that were familiar to me. I think everyone who writes fiction does that. And so some of the emotions were emotions that I'd felt, coming to a strange place, not knowing anyone, feeling like you don't fit in, and missing home. Those kind of emotions are in the book.
Hà Nội trên lấy bối cảnh là một cô gái nước ngoài trên đất Việt với những tuyến nhân vật cá tính cùng tình tiết hấp dẫn. Hà Nội trên cũng hé mở cho bạn đọc Việt Nam những nét sinh động về đời sống của người nước ngoài ở Hà Nội với những niềm vui, nỗi buồn và những góc nhìn của người nước ngoài về thành phố xinh đẹp này. Đọc cuốn sách này mới có thể thấy được con người, đất nước, văn hóa Việt Nam có một sức ảnh hưởng không nhỏ đến những người bạn quốc tế. Và chúng ta thấy thấp thoáng đâu đó những cảm xúc ban đầu của Elka. Mặc dù như Elka chia sẻ, Jane không hề phản ánh một Elka ngoài đời thực. What would be the same is that sort of that it's about a young woman who she comes to Vietnam and she's very unhappy. She doesn't know who she is. She's young, she's insecure, and gradually she makes friends, she has all these adventures, and she discovers who she is. And I think that is just a part of growing up. So those kind of emotions are familiar to me. And I think I wrote about, what it's like to be younger. That's what Hanoi Jane's about. How to be younger and in a strange place. Hà Nội trên được xuất bản cách đây khoảng 5 năm và trở thành cuốn sách bổ ích cho người nước ngoài khi đến Hà Nội, khi đến với Việt Nam. Nhưng cảm xúc và tình yêu của Elka Ray không chỉ dừng lại với Hà Nội trên. Chị vẫn miệt mài sáng tạo, đem tình yêu của mình truyền qua những trang sách được sáng tác trong chính căn nhà nhỏ nằm ở quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. When I had children, after having children, sort of after writing Hanoi Jane, I injured my eye very badly. And I wasn't able to use the computer for some months, which just made me crazy because I can't not work. I can't do nothing. So I started to draw I had an idea to make a very simple book for my kids. And I started to draw the drawings. And then a friend showed it to a publisher and they liked it. So then I was encouraged to, get it published and keep going. And actually now it's ironic because now the kids' books are selling really well, and that's become sort of another job for me, selling not just books, but now we do all kinds of souvenirs and everything. The theme is Vietnam, and they sell in bookstores and airports and souvenir stores and kids stores. And now I'm hoping to expand and do Thailand next with the same kind of product. Việt Nam A đến Z và 123 Việt Nam là hai cuốn sách mới nhất của chị viết dành cho trẻ em. Nếu ai cầm trên tay hai cuốn sách này có thể nhận thấy tất cả những bức vẽ minh họa đều được vẽ rất đơn giản và chúng đều được vẽ bởi bàn tay của nữ văn sĩ người Canada này. Yes, sure. I did all the drawings. They're very simple. As a child, I loved to draw, and all of my teachers thought that I would become an artist. But then, I studied journalism, and I started working, and I stopped drawing for years and years and years. And then when I couldn't use the computer because I had to do something, I started again, and it's just a fun thing, and I think I love it because the drawings are very simple and kids see them, and kids can actually draw like this. My drawing, it's not very technically skillful. It's like the way kids draw. And my kids, from seeing these books, they've started to draw, and that makes me really, really happy. I think it's really important that children draw and read, and then learn to make up their own stories. And about travel in Vietnam, so I've been to not all of the country, but a lot of the country, and of course interviewed lots of people about lots of different things. So, and I also studied Vietnamese studies at university, so I think I have a pretty solid understanding, and also just from being here, and I don't know, these are the things. The books are very simple, and they're about the things that I think are really special about Vietnam and make Vietnam special. And the reason I wanted to do them is because my children are half Vietnamese, and so
when they were small, I looked for books for them about Vietnam that were in English. And the selection was quite limited. And a lot of the books that were about Vietnam were about the war, which is, important but a long time ago and quite depressing. And a lot of the other books were folk tales. So I thought, I knew there was a market for a book, like a fun, simple book that celebrates Vietnam, contemporary Vietnam. Mặc dù cách thể hiện rất đơn giản với những con số và chữ cái, nhưng hai cuốn sách này lại thể hiện được nhiều nét văn hóa đặc trưng của từng vùng miền ở Việt Nam. Đó là những trải nghiệm của Elka trong suốt 20 năm chị sống ở nơi đây. Elka đã đi, tiếp tục và phỏng vấn biết bao con người khi chị làm việc cho các tạp chí về văn hóa và du lịch. Đối với Elka, chị không chỉ viết về những giá trị văn hóa truyền thống Việt mà chị đã từng biết đến, tìm tòi và trải nghiệm. Ngay cả những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày ở Việt Nam mà đôi khi chúng ta bỏ quên cũng gây một sức hút kỳ lạ đối với chị. You might see like someone getting a haircut outside on the street. It's people are just outside so much and living like all parts of their life outside, and that makes life really interesting. And then I like to draw that or paint that because I think it's cute. I think that people, if you live somewhere and you're from there, you often don't appreciate what's special about where you live because you're just so used to it. You don't think that it's unusual or interesting, and you think that it's normal. But if you then go somewhere else, you miss those things. You miss those little everyday things like eating noodles on the street or, I don't know, like even like the ladies sweeping the street. That's something really special. And so I want to make kids realize that what they have here is really special, and to pay attention to the little details that make Vietnam interesting. Điều đặc biệt, sách của Elka cuốn hút trẻ nhỏ không chỉ đơn giản là bởi những chữ cái và con số, là hình vẽ ngộ nghĩnh, mà đây còn là cuốn sách xuất bản song ngữ Anh Việt. Và nó cũng trở thành công cụ học tiếng Anh rất tốt cho trẻ Việt Nam và sự tò mò, ham muốn tìm hiểu văn hóa Việt của trẻ em Việt kiều và nước ngoài. Chính vì thế mà cuốn sách của Elka được bày bán tại các hiệu sách hay những cửa hàng chuyên bán sản phẩm dành cho trẻ em. Khi mà Elka gửi sách ở đây cho tôi bán thì tôi thấy rất là thích, bởi vì khách họ đặc biệt họ cũng thích cái sách này. Khi mà họ cầm cái sách rồi họ rất là ngạc nhiên, họ thấy nice lắm. Họ hỏi là tôi có thể xem bên trong được không? Thì tất nhiên họ sẽ có thể xem bên trong. Những cái tranh ảnh này á, là do Elka tự vẽ ra, mà đối với khách nước ngoài á, thì họ sẽ biết nhiều thêm về cái truyền thống. Họ nhìn cái hình ảnh với lại cái sách viết của Elka thì họ hiểu sâu thêm cái truyền thống của Việt Nam mình. Giống như là áo dài, con trâu. Nhiều bậc phụ huynh khi bắt gặp cuốn sách này cũng thực sự yêu thích và nhận thấy sự bổ ích trong việc giáo dục con cái về truyền thống văn hóa Việt Nam từ cuốn sách này.
nay mình đến sớm và mình rất là thích cái sản phẩm này. Khi mình lướt qua mình thấy một cái sản phẩm rất dễ cho bé Bi ở nhà mình, có thể là học được từ A đến B, từ A đến Z. Nó rất là nhiều ý nghĩa ở đây, nó đưa vào đó những cái văn hóa Việt Nam, những cái truyền thống Việt Nam, lịch sử Việt Nam ở trong cuốn sách này. Mình rất là thích cái cuốn sách này, nhìn rất là thích thú, ập vào mắt mình một cái cảm nhận rất hay. Và khi mà mình xem vào đó là một người nước ngoài viết cái cuốn sách này chứ không phải là của người Việt Nam. Tại vì người nước ngoài mà để muốn viết được một quyển sách nói về hoàn toàn Việt Nam hay là vẽ được những bức tranh như thế này thì người ta rất là am hiểu về Việt Nam và người ta phải rất là có cái tấm lòng yêu Việt Nam thì người ta mới vẽ ra được như vậy. Không dừng lại ở Hà Nội trên, Việt Nam A đến Z hay 123 Việt Nam, Elka Ray, nữ văn sĩ người Canada, vẫn đang từng ngày cần mẫn tìm tòi, học hỏi và lưu vào tâm trí của chị về cả một nền văn hóa lớn, lâu đời, một lịch sử hào hùng của người Việt. Những điều mà chị đang dùng chính ngòi bút của mình, tình yêu của mình để viết nên những trang sách. Chị đã không ngần ngại chia sẻ với chúng tôi về bộ sách chị mới hoàn thành và sẽ đến với độc giả trong thời gian tới. Well, now, it's keeping going. So I've just written another book, which I hope will be out soon. And that is about the Hai Bà Trưng, the two sisters who led the country to freedom 2,000 years ago. And I think that's just a great story that kids all over the world, and especially little girls, should know. Because there aren't a lot of stories about strong women for kids. And I think that Vietnam should be really proud that they have these two leaders who were women, and that's a really exciting story for kids. Qua những cuốn sách của Elka, người đọc có thể nhìn những giá trị văn hóa đáng quý của dân tộc. Nhưng cũng chính trong đó, người ta cảm nhận được tình yêu lớn của một nữ văn sĩ người Canada đối với trẻ em, đối với Việt Nam. There are a lot of overseas Vietnamese kids who maybe they don't know anything about Vietnam. They've grown up their whole lives in America or Australia or England, and I just wanted to introduce them to Vietnamese culture. Nếu đã từng đọc Hà Nội trên, không thể không nhớ đến những dòng mở đầu trong cuốn sách Dành cho thiện, người khiến mọi thứ trở nên vui vẻ hơn. Và có lẽ đây cũng chính là một trong những lý do khiến cho Elka Ray ở lại Việt Nam lâu đến thế. Elka đã gặp chồng mình ở thành phố Hồ Chí Minh cách đây 10 năm. Elka đã nghĩ là chị chuyển đến một địa điểm khác, nhưng rồi người đàn ông gốc Việt Nguyễn Đình Thiện lại khiến cho Elka muốn ở lại. We said we would stay 5 more years and see how it goes, and that was 10 years ago. And we're still really happy, so now we're saying 5 more years, maybe 10 more years, and time goes very fast. So. Còn đối với anh Nguyễn Đình Thiện, dù mang trong mình dòng máu Việt Nam nhưng anh lại lớn lên ở Úc, nên anh không hiểu được sâu xa về văn hóa của quê mẹ. Bởi thế mà khi gặp Elka, anh thực sự ngưỡng mộ sự hiểu biết về văn hóa đất nước Việt Nam của chị. First time I met Elka, I was amazed about how beautiful, firstly, she is. But also when I got to know her a little bit more, how interesting she was and all the things that she's been doing in Vietnam. It really amazed me a lot. I think Elka's been back in Vietnam now for 21 years. So, most of her life has been in Vietnam. She gets a strong feeling to the culture
And so with her experience from overseas and mixing that with the experiences she's had in Vietnam, she creates some really interesting books and illustrations which I think can help for Vietnamese kids as well as foreign kids living in Vietnam to understand about the Vietnamese culture more. Sau một thời gian tìm hiểu, họ đã tìm được ở nhau nhiều điều đáng để học tập và trân trọng. Và kết quả của tình yêu ấy là bé trai Solomon Nguyễn 8 tuổi và bé Alice Nguyễn 6 tuổi. Elka luôn mong muốn con cái mình được học những điều tốt đẹp nhất từ cuộc sống này. Sure, I think that a lot of values, they aren't Vietnamese or Western, or those are just good values. To be a kind person, to think about other people, to be considerate. That's not really there's no country involved with that. Those are just basic human values. And one value that I think is more Vietnamese is to really appreciate family. And I think that's a really lovely value. And I've learned that more from my husband, because he's very close to his family and he'll do everything for his family. And I think that's something really important too. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Elka luôn nói rằng gen của Hà Nội gen không phải là chị, nhưng chúng ta vẫn có thể thấy thấp thoáng một gen đâu đó trong Elka. Và đây, một tình yêu và hạnh phúc trọn vẹn, một cuộc sống tươi đẹp ở Việt Nam mà nữ văn sĩ đến từ Canada Elka Ray đang có. Và đó cũng chính là cái kết tốt đẹp mà Elka đã viết cho Jen. Beautiful